Xin chào tất cả mọi người. Trong cái video ngày hôm nay thì Rose và Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi đựng đồ đeo chéo nhỏ xinh như thế này. Thì ở đây nguyên liệu của mình ấy, cái phần thân túi này mình sử dụng là sợi dệt trơn. Nơ này mình đã hướng dẫn các bạn trong cái video lần trước. Dây xích để làm quai túi, hoặc các bạn có thể tự móc thành dây cũng được. Nút hít 5 châm ạ. Các bạn có thể thêm vải lót tùy ý nhé. Thì ở cái sản phẩm này mình sử dụng kim móc là kim 2.5mm. Ngoài ra cần sử dụng nến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc cho mình là 30 mũi bính để bắt đầu. Tùy theo cái kích thước túi của các bạn ấy, các bạn có thể móc túi to hơn hoặc bé hơn thì các bạn tăng giảm mũi đi nhé. Ở đây thì mình sẽ móc là 30 mũi ạ. 1 2 3 4 5 6. Thì cái mũi bính này nó rất là đơn giản thôi, các bạn cứ tiếp tục như vậy nhá, cho đến khi mà được 30 mũi ạ. Đây là sau khi mình móc xong 30 mũi rồi thì cái mũi đầu và mũi cuối nhá, hai đầu này các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi đơn vào một mũi để mình xoay chiều, mình móc vòng quanh cái chuỗi bính này. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên một mũi bính giúp mình. Mũi bính này mình không tính mũi. Sau đó thì 2 mũi đơn nữa vào cái mũi thứ hai từ kim móc nhé. 1 2 2 ạ. Còn một mũi nữa thì mình sẽ móc sau khi về quay lại đến đây ạ. Sau đó thì cứ một mũi bính các bạn sẽ móc giúp mình một mũi đơn. Dạ, 1 2 3 4. Các bạn cứ móc như vậy nhá. 28 mũi, chừa lại mũi cuối cùng, chừa lại mũi này. Đến cái mũi cuối cùng này mình sẽ móc 3 mũi vào cái mũi này ạ. 1 này, 2 này, 3 này. Mình kéo cái này nó sẽ thít lại. Sau đó các bạn sẽ xoay ngang sang mặt bên này. Mình sẽ móc một mũi đơn vào một mũi bính tương ứng. Đây ạ. Thì đồng thời các bạn giữ luôn cái đầu này bên trong để mình giấu luôn đi nhá. 1 2. Mình cứ móc tương ứng như vậy, một mũi đơn vào một mũi bính. Cho đến khi về đến đầu bên này nhá. Đến cuối thì cái mũi đầu tiên, cái mũi mà mình móc 2 mũi rồi này, thì bây giờ các bạn sẽ móc thêm một mũi nữa cho đủ 3 mũi nhá. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên trên đỉnh này, các bạn sẽ móc xoắn ốc lên, mình không nối hàng. Thì các bạn móc vào mũi chân sau nhá. Ở cái hàng thứ hai ấy, thì hai cái đầu này, tại 3 mũi ở 3 mũi ở hai đầu ấy, thì mình mỗi cái mũi đó các bạn sẽ móc 2 mũi đơn chân sau vào 3 cái mũi đó. Thì đầu tiên nhá, cái mũi này là mũi thứ nhất này, thì mình móc vào dây sau này, một mũi, 2 mũi ạ. Sau đó sang bên cạnh cũng thế, một mũi, 2 mũi. Còn một mũi nữa thì là lúc mà mình chiều quay đi về đây mình sẽ móc tiếp nhé. Tiếp theo thì các bạn sẽ móc cứ một mũi đơn vào một mũi đơn chân sau. Đây ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục cho đến sang cái đầu bên này nhá. Đến cái đầu bên này thì như mình có nói là 3 cái mũi vào đầu ấy, 1 2 3 này, thì mỗi cái mũi này mình sẽ móc 2 mũi vào nhá. Đây ạ. 1 này, 2 này. Sang bên cạnh cũng thế, 1 2 1 2. Sau đó thì các bạn sẽ móc bình thường, một mũi đơn vào một mũi đơn chân sau tương ứng. Cứ như vậy cho đến về đến cái đầu bên phía bên này ạ. Sang đến cái đầu phía bên này nhá, tức là hết hàng ấy. Thì tại cái mũi này là cái mũi cuối đúng không ạ? Thì các bạn cũng sẽ móc 2 mũi vào một chân.
Để bên này mình cũng có đủ 3 mũi như vậy. Sang hàng thứ 3 thì các bạn cũng tiếp tục móc xoắn ốc và mình tăng thêm một lần nữa mỗi đầu này 3 mũi giúp mình. Tức là mỗi đầu này mình sẽ tăng 3 mũi nhé. Vào cái vị trí mà giữa này này, ở đây mình có 2 mũi và một chân này, 1 2 thì mình móc vào cái mũi dây ở giữa này. Tăng ở chỗ đó. Thì ví dụ thì bắt đầu từ đầu bên này nhá. Đây là 2 mũi và một chân này thì mình sẽ móc vào mũi này là 2 mũi, bên này mình móc một này, 2 này. Đây ạ, 2 mũi và một chân này ạ. Sau đó thì tiếp theo là một mũi vào một mũi. Đến đây thì mình lại 2 mũi và một chân nhá. Đây 2 mũi và một chân đấy ạ. Đầu bên này mình thêm 2 mũi rồi ạ. Còn thêm một mũi nữa thì khi mà chiều về thì mình sẽ móc. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục cứ một mũi vào một mũi bình thường ạ. Các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, sang đến cái phía đầu bên này nhá. Sang đến đầu bên này thì các bạn có thể nhìn đây là 2 mũi và một chân. Thì dây trước này thì mũi trước này mình sẽ móc một mũi. Mũi sau thì mình móc 2 mũi nhá. 1 2. Đến đây thì lại 1, sau đó thì 2 bên này. 1 2 thêm, rồi lại 1 2 thêm. Như vậy là mình đã thêm đủ 3 mũi ở bên này rồi ạ. Sau đó thì các bạn lại cứ một mũi tương ứng với một mũi đơn móc chân sau. Các bạn cứ móc như vậy nhá, cho đến cái đầu bên này ạ. Đây là cái vị trí mà mình thêm mũi ở hàng trước ấy. Thì đến đây mình cũng sẽ thêm 2 mũi. Thế tức là thêm móc 2 mũi vào cái mũi bên này nhá. 1 2. Như vậy là mình đủ, mỗi đầu mình đã thêm 3 mũi rồi ạ. Thì từ hàng sau các bạn sẽ không tăng mũi nữa, mà các bạn cứ móc tương ứng một mũi đơn vào một mũi đơn chân sau thôi. Thì các bạn cứ móc như vậy thôi, một mũi đơn và một mũi đơn chân sau nhé, mình không tăng mũi gì nữa. Các bạn có thể thấy là mình sẽ bỏ qua tất cả các vị trí tăng mũi. Thì sau đó cái túi của mình ấy nó sẽ cụp, cái phần này nó sẽ thẳng dần đều lên này. Thì cái túi các bạn hình dung nó sẽ như thế này ạ. Thì các bạn cứ móc tiếp như vậy nhé, cho đến khi mình đủ cái chiều dài của túi thì các bạn sẽ dừng lại ạ. Sang đến hàng cuối cùng thì hàng cuối cùng các bạn sẽ tạo hai cái khoảng trống ở hai bên này để mình móc cái quai túi nhá, cài cái quai túi ạ. Mình sẽ sử dụng cái xích này thì tùy nhá, cái xích này thì cái càng cua của nó bé thôi. Do vậy là mình sẽ chỉ cách một mũi bính ra thôi nhá. Còn nếu mà cái càng cua của các bạn to thì các bạn lên móc rộng ra theo cho cái đầu càng cua nó vừa. Thì ở đây các bạn sẽ đi lên một bính này, sau đó cũng cách một mũi ở bên dưới, rồi sang bên cạnh, sang bên cạnh mình móc vào chân sau như thế này. Tiếp tục móc chân sau bình thường nhé. Đây ạ. Mình sẽ cài cái này. Mình sẽ cài trực tiếp vào cái túi của mình chứ mình không dùng phen đê nữa. Đây ạ. Sau đó các bạn móc tiếp sang bên phía như thế này. Và sang phía đối diện các bạn cũng cách một bính ra như thế để mình cài cái quai còn lại vào nhé. Rồi sau đó thì quay lại đến đầu bên này ạ. Đến cuối cùng về trước cái khóa này thì các bạn để chừa khoảng 3 mũi như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ móc 3 mũi trượt vào cái dây sau của 3 cái mũi này nhé. Một mũi trượt này,
2 mũi trượt này, 3 mũi trượt. Mình móc hẳn 3 mũi trượt để cho nó cái phần này nó xuống, nó im ấy ạ. Cái phần này sau đó thì mình sẽ giấu chỉ. Thì đây các bạn có thể nhìn ạ, là cái túi của mình nó sẽ như thế này. Gắn cái lơ lên nữa, rất là điệu. Thì đến đây mình sẽ giấu cái chỉ này đi ạ. Tại cái chỗ mà móc mũi trượt cuối cùng ấy thì các bạn sẽ luồn xuống dưới, luồn ra đằng sau nhé, và mình đâm vào cả cái sợi này này, đâm vào cả cái sợi dưới này. Đây. Nó hơi khó đâm một chút để cho nó chắc ạ. Đâm vào giữa của cái mũi. Thì cái chỗ nối của mình này nó sẽ im mũi xuống. Sau đó thì các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc của mình để giấu cái đầu này. Các bạn giấu chỉ dài ra một chút, khoảng thêm một đoạn nữa, rồi sau đó thì mình sử dụng bật lửa để đốt cái đầu này đi nhá. Khi đốt xong thì mình gạt luôn cái đầu cho nó, khi mà nhựa nó đang chảy ấy, thì nó sẽ dính luôn vào cái mũi bên cạnh để nó đỡ bị tuột hơn nhá. Sau đó thì đến khâu cái nút hít này vào nhá. Mình sẽ khâu vào chính giữa của túi này, chính giữa miệng túi. Mình dùng chỉ cùng màu để tránh, để mình khi mà mình xiên đằng trước ấy nó không bị lộ. Ở đây mình đã giấu sẵn một cái đầu bên này rồi nhá. Mình sẽ đâm ra hẳn ra đằng trước ấy. Các bạn lựa để nó không bị chồng qua cái dây này nhá. Thì cứ như vậy các bạn sẽ khâu hết cái cúc, và mình khâu cái mặt còn lại của cái nút hết về phía bên này nhá. Sau đó thì cũng giấu cái đầu chỉ thừa đi ạ. Sau đó thì các bạn sẽ gắn cái nơ này lên ạ. Gắn nơ lên thì mình sử dụng đến keo nến nhá. Đầu tiên thì các bạn sẽ bắn keo nến cố định cái phần cuống nơ này trước này. Sau đó thì mình mới dính các bên để nó cố định. Và cái nơ của mình nó cân ấy. Chung là các bạn lên dán một chút một thôi, chứ mình đừng hấp tấp mà mình dán luôn, dán hết. Nếu mà trong trường hợp các bạn dán lỗ hỏng nhá, thì mình có thể sử dụng máy sấy để sấy cho nó nóng cái phần keo nến lên, rồi mình gỡ ra. Các bạn cũng dán theo những cái nếp của cái nơ.
Các bạn ấn thêm một lần này, ấn cho nó chắc, dính chắc vào. Để chắc chắn các bạn có thể khâu lược thêm một chút, khâu lược từ trên cái mặt nơ này xuống cái mặt móc của mình ấy là chắc nhất. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái túi xinh xinh như thế này rồi. Các bạn có thể sử dụng cái dây ngắn hơn, hoặc là mình tự móc một cái dây ngắn hơn rồi mình sử dụng cho bé đeo đi dịp Tết cũng rất là xinh ạ. Còn dây dài cho người lớn. Mình chúc các bạn thành công với cái sản phẩm này nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.